Xin chào các bạn. Với mức giá chỉ từ 2 đến 3 triệu đồng là đã sở hữu ngay một dòng xe đạp gấp vô cùng nhỏ gọn, tiện lợi, đa dụng và phù hợp với thực trạng giao thông hiện tại của Việt Nam. Với 4 tông màu cơ bản, đấy là đen đỏ, đỏ đen, xanh và màu ghi. Chúng tôi sẽ để ảnh ở trong video. Hãy cùng khám phá xem chiếc xe này tại sao lại giá vô cùng hợp lý như vậy nhé. Xe này được cấu tạo khung thép hợp kim và với nước sơn 3 lớp chống bong tróc, và bên ngoài được phủ một lớp bóng để chống xước. Các bạn có thể dễ dàng lau chùi khi mà gặp bụi bẩn. Và tông màu chủ đạo nó chỉ có 2 màu thôi. Thì chiếc này là màu đỏ và phần tem logo là đen và trắng. Đó, thì trên khung thì cũng có những cái lỗ bắt để các bạn lắp thêm phụ kiện như là gọng nước, bình nước vào đây. Và phần này thì là cái chốt tháo mở khung. Thì đây là một chốt tháo mở an toàn này. Thì chúng ta có thể tháo mở ra thì chúng ta phải gạt cái lẫy trước và mở này lên. Đó. Vâng. Tiếp đến thì đến phần cổ của xe này thì thiết kế dạng ghi đông chữ T. Chúng ta cũng có thể nâng cao hoặc hạ thấp xuống được. Cũng có một cái lẫy để chúng ta tháo mở. Đó. Thì hành trình cái cổ này cũng rất là dài, phù hợp chiều cao từ 1m3 đến 1m8. Thì lẫy đóng mở này cũng rất là nhẹ nhàng thôi. Mình chỉ dùng một ngón tay là cũng có thể đóng mở được. Đó. Bên dưới này thì ta có một cái chốt để gấp. Đây là một chốt tháo mở an toàn để chống nó trượt cái lẫy này ra. Đó, mình tháo ra thôi. Có thể gấp lọn lại được. Đấy, rất là nhỏ gọn đấy. Phía trên này thì sẽ có 2 tay phanh, trái phải thì tay phanh đều là hợp kim nhôm nhé. Bên phải này nó là lẫy chuyển đề với 7 tầng lip phía sau. Thì những cái lẫy chuyển đề này nó cũng là lẫy cơ bản thôi. Tuy nhiên thì chúng ta có thể điều chỉnh chính xác được. Cái lẫy tôi này đánh giá khá cao cái lẫy này, bởi vì với một cái dòng xe giá rẻ như vậy thì chúng ta trang bị một cái lẫy chuyển đề dạng vô cấp. Chúng ta có thể dễ dàng căn chỉnh chính xác hành trình của củ đề. Phía bên dưới này thì chúng ta sẽ có một đùi đĩa với 48 bánh răng. Thì đùi đĩa này càng to thì quãng đường khi mình lực đạp mình sẽ giảm bớt được lực đạp khi mà mình di chuyển. Nói lại đùi đĩa. Bên dưới này có củ đề 7 cấp và lip 7 tầng. Phù hợp với nhu cầu đạp thể dục thể thao trong phố. Vâng, tiếp theo là phần bánh xe. Thì bánh xe này được trang bị bánh hợp kim nhôm 2 lớp với kích thước là 16 inch. Thì bộ xăm lốp chiếc xe này thì cũng là 16 x 1.75, cũng là kích thước cơ bản. Chúng ta cũng có thể dễ dàng thay thế ở trên thị trường. Bên này là cặp phanh đĩa. Phanh đĩa này thì cũng là phanh đĩa an toàn. Thì khi các bạn di chuyển thì phanh đĩa nó sẽ ăn hơn, bóp nó sẽ ăn và lực bóp nó nhẹ hơn so với những cái phanh cao su càng cua chữ U hoặc là chữ V ở trên này. Thì với tầm giá từ 2 đến 3 triệu mà chúng ta được một bộ cấu hình cũng khá là ok. Có đề, có đĩa, có lip. Và cái bộ khung sườn này thì cũng không phải là nhà sản xuất nào cũng làm được cái bộ. Về phần yên này thì
Nhà thiết kế cũng thiết kế một cái cọc yên khá là dài. Nó rơi khoảng 70 cm. Phù hợp chiều cao từ 1m3 đến 1m8 các bạn nhé. Đấy, chúng ta có thể dễ dàng hạ yên và nâng yên. Để thử sự nhỏ gọn và tiện lợi chiếc xe này thì sau đây chúng tôi sẽ thử gấp lại nhé. Đó, với một kích thước cực kỳ nhỏ gọn, các bạn có thể mang vác lên ô tô hoặc thậm chí tàu điện ngầm, di chuyển với cái quãng đường ngắn. Ngoài ra thì trọng lượng chiếc xe này cũng chỉ loanh quanh 10 cân thôi, thì hoàn toàn chúng ta có thể xách bằng một tay lên. Đó. Mà gấp thì cũng chỉ 2 đến 3 bước cơ bản là chúng ta đã có một cái xe đạp rất là nhỏ gọn như vậy. Với một chiếc xe vô cùng tuyệt vời như vậy thì ngại ngần gì các bạn không đặt hàng ngay hôm nay, chỉ từ 2 đến 3 triệu thôi. Ưu đãi chỉ có trong tháng này. Hãy kích vào link bên dưới để đặt hàng ngay cho các bạn nhé.